Thử thách Bách khoa siêu ô chữ có tổng cộng 50 cụm từ Anh ngữ thuộc nhiều lĩnh vực khác nhau. Trong đó có 25 cụm từ đáp án và 25 cụm từ gây nhiễu được sắp xếp xen kẽ nhau để hai tuyển thủ ghi nhớ. Kết thúc 5 phút, hai tuyển thủ sẽ phải tiếp tục quan sát và ghi nhớ bảng tọa độ ô chữ. Từ đó, cả hai sẽ dùng trí nhớ không gian của mình để viết đáp án lên bảng kết quả cá nhân. Ai hoàn thành trước sẽ nhấn chuông giành quyền được xét kết quả. Tuyển thủ được xài tối đa 1 ký tự. Kết quả hoàn toàn trùng khớp, điểm thuộc về người nhấn chuông. Kết quả không chính xác, điểm thuộc về đối thủ. Tổng cộng có 3 lượt thi đấu. Người giành được 2 điểm trước là người chiến thắng. Và sai số duy nhất được cho phép đó là các bạn chỉ được sai chính tả 1 ký tự duy nhất. Nhưng mà cái từ sai á, nó phải nằm trong ô độc lập. Nếu như cái ô đó mà nó đang nằm ở chính giữa một cái cột dọc và một cái cột ngang thì nó ảnh hưởng luôn kết quả còn lại, thì cái ô đó sai chính tả cũng không được tính. Thưa quý vị, độ khó là cực kỳ. Và hôm nay cái phần trăm tự tin chiến thắng của em là bao nhiêu? Em nghĩ rằng là ngày hôm nay em có khoảng 40% chiến thắng. Cảm ơn em trai. Đây cũng là một cơ hội để cho mình cọ sát và để thử sức mình. Vì vậy nên mình nghĩ là mình không có bất kỳ một áp lực nào trong cuộc chơi ngày hôm nay. Simon, have you ever been to this kind of test? I've made a much easier crossword challenge 7 years ago in Germany. It was fewer words. So this is really one of the most difficult challenges I've ever done on TVs. 王峰老师，你觉得这个题的困难是什么？我觉得这个题的难点，首先第一就需要在短时间内去记住大量的信息，这对记忆力的考验。第二个环节，他们在写答案的时候，其实是既考验他的记忆能力，还要考验他的这种逻辑推理能力，相当于是我们要一心多用。所以你能不能协调好大脑的资源，我觉得这是一项很大的考验。Cảm ơn anh. Bây giờ thế anh hỏi Việt Hoàng là bình thường thì em học Anh văn có gọi là siêu đẳng không, hay là cũng chỉ là đủ để giao tiếp thôi? Dạ vẫn mặc cả, hoặc là thậm chí là vẫn có thể nói chuyện với các bạn nữ nước ngoài. Ok, anh hiểu. Ok, cái đó tốt. Thì mình coi cái đề thi này là một bạn nữ nào đó em nhỉ? Dạ vâng, cứ như thế thôi nhé. Ok, chúc em may mắn. Và bây giờ không làm mất thời gian của chúng ta nữa, chúng ta sẽ bắt đầu phần thi. Bây giờ sẽ là đề thi đầu tiên. Are you ready? Ready? First round. 3, 2, 1, go. Có nhiều từ nhiều lắm, nhưng cũng có nhiều từ thuộc về phạm trù kiến thức á. Đứng trước sự bất lợi về ngôn ngữ so với đối thủ ngoại quốc, Việt Hoàng vẫn tỏ ra khá tự tin và tập trung cao độ cho lần thử thách đầu tiên. Trong khi dàn ban giám khảo lại cảm thấy vô cùng lo lắng cho Việt Hoàng trước đối thủ nặng ký lần này. Nhưng mà nó cũng có một cái gọi là tạm gọi là lợi thế cho Hoàng, là bởi vì nó có nhiều thông tin về kiến thức á, mà Hoàng là một người rất là giỏi về kiến thức. Ông này ông nhớ bao nhiêu lâu rồi, ông ấy còn lại làm người đi làm là luật sư nhiều. Impossible. Xét mặt tuổi đời thì ông phải có nhiều kinh nghiệm hơn. Ông đi đến nhiều gọi là nơi hơn. Sự khác biệt của đề lần này là sử dụng tiếng Anh, nên là mình nghĩ là mình không thể sử dụng được hoàn toàn hai cách ghi nhớ như ở vòng 1, bởi vì mình sẽ cần phải mất một bước dịch từ tiếng Anh sang tiếng Việt, và cái bước đó thì rất là mất thời gian. Vì vậy nên là mình sẽ chỉ sử dụng duy nhất một cách, đó là liên kết các từ có điểm chung và liên kết nó thành một câu chuyện. We have one more minute to go.
The length of the word phrases, of course, makes the challenge more difficult because it is easier to memorize a 2-word phrase than a 4- or 5-word phrase. So you need to use a bit more creativity and you need to use a bit more energy to memorize it. But if you can do it, then it's great. And time's up. Và bây giờ là đường đi của ô chữ. 3 phút ghi nhớ bắt đầu. Phút này là để điền đó. Đi. Xem tức là ông nào có chiến lược tốt hơn thì ông ấy sẽ có nhiều cơ hội hơn. Điểm mạnh của mình đó là sự tư duy và liên kết sự kiện. Còn điểm yếu của mình so với đối thủ đó là ghi nhớ. Vì vậy mình không thể chơi bằng cách là cùng ghi nhớ, cùng vẽ đường đi rồi cùng giải ô chữ với Simon được, bởi vì như thế mình sẽ rất là bất lợi. Nhưng mà bây giờ cái quan trọng nhất đấy là cái chiến lược của hai người này thì người nào làm nhanh hơn. Tất nhiên là nhớ rồi nhưng mà nó còn có thêm một cái là suy luận. Hoàng có thể là nắm ưu thế một chút xíu. Hoàng nó suy luận nhanh. Cái khoảng thời gian 3 phút để hai đấu thủ cùng ghi nhớ hình dạng ô chữ thì mình nghĩ rằng là đó là khoảng thời gian để mà Simon lưu giữ hình ảnh ô chữ đó. Còn đối với mình thì đó là khoảng thời gian để mình giải ô chữ đó. Time's up. Thời gian 15 phút để giải ô chữ. Bắt đầu. Ai có kết quả trước xem như người còn lại bị vô hiệu hóa. Ông là tay trái. Khi bắt đầu 15 phút làm bài thì việc của Simon đầu tiên là vẽ lại đường đi, còn việc của mình là bắt đầu viết những gì mà mình đã giải lên trên bảng. Này chiến lược có vẻ tốt hơn này, tức là ông ấy đã ướm thử một số từ luôn rồi. Rồi Điền rành lắm. The point is that the solving stage is always tricky. If you find the right start, it's good. Otherwise, it takes longer. Zack, richtig. Zack, richtig. Die Wanne? Haben wir hier? Geht die Wanne nochmal 2 runter? Nee. Scheiße, bin ich vertan oder was? Dann ist hier die Wanne, ja, klar. Geht hier mit 3. 2, 4? Việt Hoàng finish. Wow. How do you feel, Simon? Everything is okay. Just not an easy contest, but I think it's very interesting how the whole thing is developing and I'm having fun. I was very surprised that you wrote it down so quickly and so instantly. So let's see what you got here. Thank you. Việt Hoàng is not very good at English, but he's very good at analyzing things and especially words and phrase of words. Tôi không ngạc nhiên, tôi luôn luôn tin tưởng ở Việt Hoàng bởi vì đây là một con người có cái óc suy luận rất là logic và rất là chính xác. Ta đứng trước một cái tượng đài như thế này thì tôi nghĩ rằng ít người dám nhận 40%, nó phải có cái gì đó người ta mới dám tự tin để nhận, và cái đấy là cái mà rất đáng để cho các bạn trẻ phát triển. Và thưa quý vị, bây giờ sẽ là đáp án của bạn Việt Hoàng. Và đây là ô chữ của chương trình. Chúng ta cùng xem nhé. Hàng C1 và C2.
là Tulipmania. Chính xác. A1, C1. The Black Tulip. Chính xác. A1, A3. The King's Speech. Chính xác. Bạn ấy đã dùng một cái chiến lược cực kỳ thông minh, và khi nhìn thấy cái ô chữ là thậm chí là Hoàng đã điền luôn tất cả các cái nhóm từ mà bạn ấy nhớ được vào các ô chữ để mà nhớ luôn vị trí ô chữ. A3, B3. Chính xác. B3, B4. Chính xác. B4, D4. Chính xác. D3, D4. Chính xác. Chính xác. Chính xác. Chính xác. Chính xác. Tiên có nói với anh Nam á, em tin là khi mà Hoàng giải xong hết tất cả rồi thì chỉ có đúng thôi chứ không thể nào sai được. Chỉ có đúng, không sai được một chữ nào hết, chắc chắn. Chính xác. Chính xác. Và F5, F7. Chính xác. Chính xác. Chính xác. Chính xác. Từ thứ 24, H2, J2. FIFA World Cup. Chính xác. Và từ cuối cùng J1, J2. Davis Cup. Hoàn toàn chính xác. Trận đấu đầu tiên thưa quý vị, Việt Hoàng của Việt Nam. Yeah! Yeah! Round 1, Việt Hoàng wins. 我想问一下越南的选手如何把这些方格的顺序记得如此之好，并且写答案能够写得如此之快，我觉得有点不可思议。 Đó là do cách ghi nhớ của em không giống với cách ghi nhớ thông thường của những thí sinh mà ghi nhớ chuyên nghiệp. Em ghi nhớ dựa trên sự liên quan với các từ ngữ. Vì vậy nên có thể trong 5 phút em không nhớ hết được 50 từ một cách hoàn chỉnh. Tuy nhiên em sẽ liên kết nó lại và sau đó em sẽ suy luận để tìm ra rằng là đó chính xác là từ nào. Và ngược lại, khi mà gặp một từ mà em bị quên đi mất thì em sẽ mất rất là lâu và có thể là không thể giải được. Và đây là một trường hợp may mắn của em. Thưa quý vị, round 1, Việt Hoàng của Việt Nam chiến thắng. Và bây giờ sẽ là trận đấu thứ 2. Round 2. 3, 2, 1, go! This one is more difficult and Yeah. there's a mix between German. But I think his method is more useful. Yes, Yeah. I believe that. Cảm thấy rằng việc ghi nhớ của mình ở lần này có một chút khó khăn hơn. Vì vậy nên là mình cũng cảm thấy rằng là đây cũng là một thử thách. Simon, với kinh nghiệm chinh chiến nhiều cuộc thi khu vực và quốc tế, anh luôn biết cách giữ vững tâm lý trước mọi tình huống để thông tin ghi nhớ luôn là chính xác nhất. Nó đang group lại, nó Đúng, đang nhóm đúng, lại tất đúng, cả đúng. cái nhóm từ có thể năng liên quan với nhau.
Nhưng mà đấy ví dụ như mình nhìn nhá, mấy cái từ 23 với 31 là nó kiểu gì nó liên quan đến nhau, có cái từ auto rồi đúng không? Kiểu như thế, thế thằng này là lúc nó nhớ là nó nhớ cái từ cái cụm mà. Three, two, one. Time's up. 3 phút ghi nhớ đường đi bắt đầu. Chiến thuật của bạn ấy á, nó có một cái lợi thế là đúng, không sai. Aleppo City. 30 more seconds to go. Time's up. It's time to field the test. After the first round, I saw that he had not drawn lines to indicate the cells. So I thought maybe I can do that too. And I noticed that memorizing the crossword was not so hard in the second round. So I had about 1 minute, I would say, to look at the words. And I memorized where the longest word started. So this gave me a bit of confidence because I could start faster. Simon đổi chiến thuật không vẽ. Thay đổi chiến thuật. Ông Simon lập tức thay đổi chiến thuật, không vẽ cái đường đi trước mà lập đưa những cái cụm từ mà ông cho là chắc chắn đúng vào. Thì lúc đây Việt Hoàng lại thấy rất là chậm, đùng đỉnh. Thì rõ ràng là có một chút chủ quan. Maybe his tactic is speed, so I tried to have my tactic as accuracy. Ông vẫn nửa này nửa kia. I think he's very good. I think he's one of the best about memorizing things. Yeah. He's not that good about memorizing, Yeah. but he's good like when he look at the 50 words, he try to group. Yeah. So it's not memory competition. I know. So different method. So just hopefully. Cứ dựa theo những cái hưng phấn ở vòng 1 và mình nghĩ rằng là có thể may mắn sẽ tiếp tục đến với mình ở những cái cụm từ mà mình chọn nó làm từ khóa nhưng mà cuối cùng thì nó không xuất hiện. Vì cái cách nhớ theo nhóm như vậy đôi khi bạn ấy sẽ bỏ sót một vài cái yếu tố nào đó và điều đó thể hiện rõ ràng ở cái vòng 2. I knew that one spelling mistake is allowed. It can happen that you write quickly and then suddenly you make a mistake. And I did not want to make a single one. When you make a wrong decision in one phrase, so you have to change everything. So it's like take a lot of time. Hình như Việt Hoàng đang gặp vấn đề trong thông tin dữ liệu. Chiến thắng ở lượt đầu tiên có vô tình trở thành áp lực với một chàng trai 19 tuổi. Books of Kings, Public Key Fingerprint.
voller Kortiger Fischlein. Society of Literature. Festival, Islamic Books, Books of Kings. Just check. Simon Dine. Cẩn thận kiểm tra Well. sửa chính tả. Thưa quý vị, Simon đã hoàn thành bài thi của mình. The competition is start to be very dangerous. It's as you change your way of, analyzing things. I changed my way of thinking. It really works, right? Em có nghĩ rằng là mình hơi sai lầm khi mà mình chia sẻ chiến thuật của mình cho đồng đội biết không? Với một đối thủ thông minh như này thì việc chia sẻ không quan trọng, bởi vì khi mà Simon đã Nhìn cách em làm. bị dẫn trước thì chắc chắn là Simon sẽ tìm ra được cái đấu pháp khác rồi. 所以我想分别夸下两位选手。我觉得越南选手很大度、很大方，把自己的方法给分享出来。Simon 的话，他很聪明，他在第一轮失利以后，马上能够调整自己的策略，所以我觉得两位选手其实都很优秀。 Và rõ ràng là với một cái đối thủ mà về World Champion, về trí nhớ như vậy thì rõ ràng là lần này Việt Hoàng gặp rất là nhiều rắc rối. Và Hoàng còn khoảng bao nhiêu chỗ chưa điền được nhỉ? Em còn 4 ô nữa. Và lần này thì cái việc mà em bị khựng lại là do vấn đề gì? Như em nói là cái cách ghi nhớ của em nó sẽ có một nhược điểm, đó là nhiều khi chính vì em chỉ tập trung liên kết các từ nên nhiều khi em sẽ bị bỏ qua mất một số từ. Đồng thời do game 1 em tập trung quá nên bây giờ em đang hơi bị mất tập trung một tí. 我听说的话，其实第一局的时候，越南的选手因为比较喜欢那些词语，所以记起来会觉得容易一些、快一些。第二轮那些词语可能不是你那么熟悉的，所以记起来会慢一些，是这么回事吗？ Một phần là như thế ạ. Tuy nhiên thì ở phần này thì có lẽ lý do chính là do em mất tập trung chứ cũng không liên quan đến việc là từ nó có. Quý vị và các bạn thân mến, và bây giờ sẽ là phần thú vị để chúng ta xem đáp án của Simon có đúng hay là không. Mời đáp án của Simon hiển thị lên màn hình. Và chúng ta xem đáp án của chương trình. Và chúng ta xem đáp án của chương trình. Ô đầu tiên A1 C1. Nicholas August Otto. Chính xác. C1 C3. Otto von Bismarck. Chính xác. A3 C3. German battleship Bismarck. Chính xác. A3 A5. Chính xác. A5 C5. B5 B7. A7 B7. Chính xác. Chính xác. Chính xác. Pounder coding. Chính xác. Anh ta có tỉ mỉ điền lại cái chữ C nhiều lần. After I had buzzered in the second round, I knew that I had looked at the puzzle, I think, 3 or 4 times, and I had looked at every word. So you can never feel 100% confident. E1 G1. Chính xác.
G1, G3. Chính xác. F3, I3. Chính xác. Chính xác. Lúc đầu anh ta có đổi cái từ khác nhưng mà cuối cùng anh ta có sửa lại. I1, G1. Stuttgart City. Chính xác. Chính xác. Chính xác. Đến khi mà chương trình công bố kết quả thì mình thực sự cảm thấy tiếc, bởi vì là 3 trên 4 ô đó mình đã nghĩ đúng. E5, E7. D7, E7. D7, D8. C8, D8. Chính xác. H7, I7. Hanoi Citadel. Chính xác. I7, I9. Citadel of Aleppo. Chính xác. I9, J9. Aleppo City. Chính xác. Và cuối cùng J9, J10. CD Museum. And ladies and gentlemen, for round 2, Simon wins. Và tỷ số là 1-1. Em nghĩ sao về đối thủ của mình? Thực sự là quá xuất sắc. Đó là một game đấu mà mình đã phải trả giá cho sự chủ quan của bản thân. Vâng, ngày hôm nay anh nghĩ rằng em thi đấu với một trong những người mà người ta đã từng bước lên đến cái ngôi vị quán quân của thế giới, thì chúng ta không có việc gì phải lo ngại nữa, bởi vì cái sự có mặt của người ta đã là một sự vinh dự cho mình. Và quan trọng là ngày hôm nay, như anh đã nói, kỳ tích biết đâu sẽ lại xuất hiện. Chúng ta vẫn còn một trận nữa, Việt Hoàng cố lên. Simon, you get the right way to go, so keep on going. I will just continue. Usually, when someone challenges me, I'm able to give 100%. And luckily in round 2, my 100% were enough to win the round. Tôi thấy là Simon chơi xuất sắc. Việt Hoàng cần phải học ở Simon, và nhiều bạn Việt Nam cần phải học một cái tính của đúng người Đức luôn. Chi tiết tỉ mỉ, rất cẩn thận. 6 phút là tôi thấy anh xong hết rồi. Nhưng mà đến 8 phút anh mới quyết định bấm, và anh phát hiện ra những cái chỗ sai chính tả. Có cả từ sai anh gạch, và anh cẩn thận, anh còn sợ mình hiểu nhầm, anh còn ghi rất là kỹ ở đấy. Tất cả thứ đấy là tính cách của người Đức. Những người mà rất thông minh ở trên thế giới này, đấy là những đức tính chúng ta cần phải học. Chúc mừng Simon. Cảm ơn. Thưa quý vị, trận chiến cuối cùng nơi sẽ quyết định ai là người chiến thắng. 5 phút ghi nhớ. Here we go for round 3. 3, 2, 1, go. Việt Hoàng dường như đang mang trên vai một áp lực vô hình để chứng minh khả năng của bản thân, cũng như sự tin tưởng từ tấm vé của giám khảo khoa học Trần Thành Nam dành cho mình. Mình vô tình nhìn thấy rằng có 2 cụm từ 4 chữ có một sự liên kết với nhau, đó là The Wall Street Journal và Journal of Germanic Linguistics. Này là một điều khá là hiếm thấy, và mình nghĩ rằng nó phải có một vai trò gì đó ở trong ô chữ, và mình quyết định lấy 2 cái từ đó đồng thời làm khóa để ghi nhớ những từ xung quanh. Hết giờ. Time's up. And 3 more minutes.
Time's up. It's time to fill. Go. Cái mà Tiên đánh giá rất là cao và nhìn nhận được ở Việt Hoàng đó là bạn ấy thực sự thông minh, cực kỳ thông minh luôn. Và cái điều tuyệt vời nhất của bạn ấy là cái tính logic của Việt Hoàng rất cao. Bạn ấy gọi là cái cấu trúc ở trong đầu là đúng thì là cái việc viết này rất cực nhanh, nhưng mà nếu mà ví dụ như chỉ cần sai mất một cái thôi thế là bắt đầu nó bị rối. Tìm ra rồi. Đi phải. Thưa quý vị, Việt Hoàng đã hoàn thành. Cú bứt phá đầy bất ngờ của Việt Hoàng đang đem lại niềm hy vọng to lớn cho cả trường quay. Anh ơi, We're getting stuck. What I was doing is I was like placing where the cells are. cái nét chỗ này em bị Excuse me? bị mất thì có được, tức là đây ạ, chỗ này ạ, chỗ P, chữ P này em bị mất thì có được ghi lại không ạ? Sorry. Spelling mistakes are mistake. Please. I mean, you cannot correct it afterwards. The spelling mistakes. Apple is a common words in English. Maybe he has the rest right, but that's the rules. I'm sorry if I'm not allowing him, and I'm really sorry if I'm the bad guy now, but sorry, please. We totally understand that, don't worry. We understand that. Rule is rule. Ekip sản xuất chương trình cùng ban giám khảo đã có buổi bàn luận nghiêm túc về sai lầm vô ý của Việt Hoàng nhằm cùng nhau đưa ra quyết định chính xác và công tâm nhất cho trận đấu. Nó mới có 3 phút kìa. Mình chưa kinh nghiệm. 12 phút nữa mình thấy nó dập, mình chả nhẽ mình bảo đừng dập vội à? Kiểm tra chưa, kiểm tra kỹ. Việt Hoàng dường như không giữ được bình tĩnh trước sai lầm cận kề chiến thắng của mình. In that moment, I was thinking, what would have happened if that would have been me? I think my opponent might have done the same, and the judges might have done the same for me. So I think it's equal for everybody. Còn Simon thì đang rất kiên định với ý kiến của bản thân.就是从规则上来讲的话，确实越南的选手违规就已经算是输掉了比赛。只是说从人情上来讲，我们觉得有点可惜。所以在这一点上，我希望还是尊重一下 Simon， 他是怎么去想的？你是否还愿意说再比一轮，或者说你觉得应该结束了？ Xin mời anh Sam ạ. Tôi nghĩ rằng là mình cũng nên học sống, làm việc, chơi cũng theo luật đi. Đúng luật mà chơi. Bây giờ mình cứ thế này. Tôi không đồng ý bởi vì mình là nước chủ nhà, anh sẵn sàng anh chơi tiếp. Nhưng mà sau đấy không biết được rằng cái đấy có giúp được gì cho cái việc phát triển tiếp của các bạn Việt Nam hay không. Tôi đề nghị là đúng theo luật sử và trận này Việt Hoàng thua, mặc dù tôi rất yêu Việt Hoàng. Dạ vâng. Kể từ lúc mà mình biết rằng mình phạm quy, đó là lần đầu tiên mình ngẩng mặt lên, bởi vì mình cảm thấy rằng đây chính là những lời mình cần nghe. Bác Song là một giám khảo người Việt Nam
nhưng mà không hề có bất kỳ một sự ưu ái nào cho các thí sinh từ Việt Nam. Và khi mà đối thủ của mình đã chuyên nghiệp, giám khảo của mình đã chuyên nghiệp thì chẳng có lý do gì để mình không chuyên nghiệp. Em nghĩ là dù sao thì đây cũng như ban đầu em nói, đây là một cuộc giao lưu và đây không phải là thắng thua. Vì vậy đây sẽ là một bài học lớn dành cho em. Và chúng ta là những người đi thi đấu, chúng ta phải chấp nhận với cái việc là đã làm sai thì phải chịu trách nhiệm cho cái sai của mình. Rõ ràng như anh Sam nói, sẽ là một bài học rất lớn cho không những Việt Hoàng mà cho tất cả những thanh niên. Họ sẽ học cái cách để chịu trách nhiệm cho tất cả những việc mà mình đã làm. Dù cho chúng ta đang nói rằng là cái việc này chúng ta đang làm với một lý do đúng, nhưng nếu nó ở một cái hoàn cảnh sai thì nó vẫn là sai, thưa quý vị. Tôi lại thấy tiếc cho Việt Hoàng. Bạn ấy 3 phút, bạn ấy còn hẳn phía trước là 10 mấy phút. Trong khi đó, ở bên này, Simon chưa viết một chữ nào mới còn đang đi vẽ đường. Và tự nhiên mình lại bấm chuông. Cho nên tôi nghĩ là cái trường hợp của Việt Hoàng là một cái bài học không phải chỉ cho Việt Hoàng mà cho tất cả chúng ta. Lúc nãy thấy anh Simon người Đức, anh cẩn thận bao nhiêu thì bây giờ mình chủ quan bấy nhiêu. I would only like to say is I think I always felt is that the challenge is about speed and about accuracy. So he buzzed very fast, and if he had taken perhaps one more minute to check everything, as I have done in the second round, then he would have beaten me. So I'm really sorry if I try to stick to the rules. I'm really, really sorry. So don't worry about that and don't feel bad or feel sorry about it, because he totally perceived that his mistake and he is fully responsible for that. So we fully appreciate your sincerity. So thank you.